She is fully engaged and committed to improving the company's customer service. She fully engaged and committed. Tham gia hết mình. A good working environment, which in turn can lead to a higher employee satisfaction. These can include workshops, team building activities, and professional development opportunities. By keeping somebody in a loop. Keeping somebody in the loop là giữ ai đó trong cuộc. By keeping somebody in the loop, you ensure that they stay up to date or important information. Stay up to date on important information. Regular team meetings can help employees feel more connected to the company's mission and values. Regular team meetings can help employees feel more connected to the company's mission and values. Motivation and trust are also key components of successful team. Motivation and trust are also key components of a successful team. Companies that prioritize employee well-being. Employee well-being là cái sự phát triển của nhân viên. Companies that prioritize employee well-being are more likely to have employees who feel valued and appreciated. Prioritize employee well-being are more likely to have thì những người có xác suất cao có employees, những người nhân viên mà feel valued and appreciated, được tôn trọng và đánh giá cao hơn. Từ từ để nói lại từ từ.
Employee motivation can come from verbal recognition to bonuses and intensive. Rồi, cái này mình đọc là intensive, sai đọc lại incentives. Employee motivation can come from verbal recognition to bonuses and incentives. Động lực của nhân viên có thể đến từ việc là những lời khích lệ bằng miệng cho tới những cái ưu đãi và cái kiểu như là hiện kim incentives là các cái ưu đãi hoặc là sự khích lệ. So basically, employee motivation can come from verbal recognition to bonuses and incentives. The new app features a user-friendly interface and fast loading times. Rồi, the new app, cái ứng dụng mới features a user-friendly interface. Ứng dụng mới thì có tính năng có đặc điểm. Rồi, the new app features a user-friendly interface là cái giao diện thân thiện với người dùng. Fast loading times là thời gian tải nhanh. Visual aids can help information be understood more easily. Visual aids là các công cụ bằng hình ảnh có thể help information be understood more easily. Ở đây người ta xài một cái công cụ đó là help something be more khá là lạ, khá là hay. Cho nó màu đỏ. Decisions are often influenced by personal beliefs and experience. Thì quyết định thì thường được ảnh hưởng bởi niềm tin cá nhân và kinh nghiệm. Decisions are often influenced by personal beliefs and experience. The flowers in the garden were emitting pleasant scents that filled the air. The flowers in the garden, là những bông hoa trong vườn, were emitting pleasant scents. Emit là tỏa ra. Emit thường mình nên tưởng cái khái niệm tỏa hoặc là phát ra, sự tỏa ra, sự bốc ra. The flowers in the garden were emitting pleasant scents that filled the air. Pleasant scent là một từ khá là hay. Mùi hương dễ chịu mà fill the air. Resource management is the action of making the best or most effective use of a situation or resources. Resource management về quản lý nguồn tài nguyên is an action, một cái hành động của việc making the best or most effective use. Making the best or most effective use of. Tận dụng tối đa hoặc là sử dụng hiệu quả. Tận dụng tối đa hoặc sử dụng hiệu quả của cái gì đó. Making the best or most effective use of a situation and resources. Đây là một cụm khá là hay, tí nữa mình sẽ đọc. Nói lại. The company employs a blend of strategies and practice to improve customer satisfaction.
The company employ là áp dụng. The company employs a blend of strategies and practice to improve customer satisfaction. Công ty đã áp dụng một loạt a blend of một loạt. Thì cái từ blend này nó là sự kết hợp để cho chắc chắn một loạt The company employs a blend of strategies and practices to improve customer satisfaction. Employees often face conflicting demands from managers and clients. Conflicting demands là các cái nhu cầu mà nó mâu thuẫn, các cái yêu cầu mâu thuẫn. Employees often face conflicting demands from managers and clients. Companies with innovative products là các cái sản phẩm đột phá, sáng tạo. Từ khá là hay. A company with innovative products have a competitive advantage in market. Có một cái lợi thế cạnh tranh trên thị trường. Good leadership helps cultivate a sense of teamwork and trust among employees. Good leadership là sự dẫn đạo, sự hướng dẫn tốt thì help cultivate a sense of teamwork and trust among employees. Sự lãnh đạo hoặc là lãnh đạo tốt thì giúp cultivate a sense of teamwork and trust among employees. Nuôi dưỡng. Cultivate là động từ của nó là trồng, canh tác, trau dồi, vun đắp hay là gì đó, nói chung là gieo lên. Good leadership helps cultivate a sense of teamwork and trust among employees. Cultivate a sense of là nuôi dưỡng, tạo ra cái tinh thần gì đó. Trust among employees. Một ví dụ nha. For example, after working with Louis for 1 week, I feel like he has a good leadership skills, which really helps employees to cultivate a sense of teamwork and trust among us. Rồi, câu tiếp theo là a successful marketing strategy. A successful marketing strategy entails understanding customer needs and preferences. A successful marketing strategy là một cái chiến lược kinh doanh mà nó thành công. Entails bao gồm, thay vì mình dùng từ include thì mình sử dụng từ entail. Understanding customer needs and preferences. Sở thích của khách hàng là preference, còn reference là tham chiếu là gì đó. Right, a successful marketing strategy entails understanding customer needs and preferences. Có ổn không? Không có phải A successful marketing strategy entails understanding customer needs and preferences. mặt qua thôi thì Mày ráng lên. The plan was outlined in a meeting last week. The plan was outlined in a meeting last week. Phát thảo. Outline này nếu mình visualize nó ra thì nó sẽ như là kiểu tờ giấy mà nó có các cái kế hoạch được phát thảo. Từ phát thảo đúng rồi. Phát thảo. Được outline. The plan was outlined in a meeting last week. The budget is usually fixed by the marketing department, but the budget must be signed off on before the plan can be implemented. The budget is usually fixed by the marketing department,
but the budget must be signed off on. The budget is usually fixed by the marketing department, but the budget must be signed off on before the plan can be implemented. Rồi, the budget is usually fixed by the marketing department. Này rõ ràng rồi ha, là cái chi phí, cái ngân sách thì phải được ấn định bởi cái marketing department. But the budget là cái ngân sách phải được phê duyệt, signed off on. Signed off on là được phê duyệt. Đây là một từ mới mình sẽ cho. Before the plan can be implemented. Right. The budget is usually fixed by the marketing department, but the budget must be signed off on before the plan can be implemented. Right, tiếp theo. The proposal could be rejected for a number of reasons, including budget constraints and lack of resources. Proposal là cái đề xuất could be rejected, có thể bị từ chối for a number of reasons, với nhiều nguyên do, including bao gồm budget constraints là sự hạn chế hoặc sự cái ngân sách thiếu hoặc là lack of resources là thiếu tài nguyên. The proposal could be rejected for a number of reasons, including budget constraints and lack of resources. The game remains hugely popular with fans around the world. Trò chơi vẫn rất phổ biến. Remains hugely popular là vẫn giữ được cái vị thế cực kỳ là nổi tiếng hoặc phổ biến with fans around the world, với các người hâm mộ trên khắp thế giới. The company's customer base is expanding rapidly across the markets. Rồi, company's customer base là cái cơ sở, là cái nguồn khách hàng. The company's customer base is expanding rapidly across new markets. Rồi cái cơ sở khách hàng của công ty. The company's customer base is expanding rapidly across new markets, which is a good sign, right? It showed that the company is expanding and is on the right track, and the company has a kind of effective and a visionary prospects or a promising future. The report provides an overview of the company's financial performance. Okay, bài báo cáo to provide an overview of the company's financial performance là cái tình hình tài chính của công ty. Solar energy is an environmentally friendly alternative to traditional fossil fuels. Solar energy, năng lượng mặt trời, is an environmentally friendly alternative, là một cái giải pháp mà nó thân thiện với môi trường to traditional fossil fuels, so với lại các nguồn năng lượng truyền thống. The public's increasing awareness of green issues means more people are adopting eco-friendly habits. Cái sự nhận thức đang tăng của các cái công chúng về vấn đề xanh, nghĩa là more people are adopting eco-friendly habits, đang áp dụng thói quen thân thiện với môi trường. The public's increasing awareness of green issues means more people are adopting eco-friendly habits. Our company sells primarily through website, offering direct access to customers. Our company sells primarily through our website, offering direct access to customers. Thì cái công ty của chúng tôi thì sells primarily through our website, offer direct access to customer, cung cấp cái direct access là cái sự truy cập trực tiếp cho khách hàng. Chưa hiểu cái câu này không? Research analyze. Chưa hiểu cái cụm này.
Our marketing campaign is designed to raise brand awareness among younger audiences. Marketing campaigns là cái kế hoạch tiếp thị. Marketing là tiếp thị. Chiến dịch tiếp thị của chúng tôi được design để mà raise brand awareness là nâng cao nhận thức về thương hiệu among younger audiences. The company aims to convert customers of competing brands by offering superior products. Superior products là các cái sản phẩm nó vượt trội hơn. Superior đọc lại đúng. Superior products. The company aims to convert customers. Cái mục tiêu của công ty là chuyển đổi customers của các cái thương hiệu cạnh tranh khác bằng cách là mình offering cái sản phẩm vượt trội hơn. Hiểu nôm na là muốn hướng tới các cái khách hàng của các thương hiệu cạnh tranh trên thị trường bằng cách là cái sản phẩm vượt trội của tụi mình. Our marketing campaign is designed to raise brand awareness among them. The company aims to convert customers of competing brands by offering superior products. We are expanding our international distribution channels to reach new markets. Chúng tôi đang mở rộng cái kênh phân phối toàn cầu để đạt đến các cái thị trường mới, hướng tới các cái thị trường mới. Alright. We are expanding our international distribution channels to reach new markets. Google is the most widely used search engine in the world. Google là công cụ tìm kiếm mà nó được sử dụng rộng rãi nhất trên toàn thế giới. Google is the most widely used search engine in the world. The new policy could have far-fetching effects on employee morale. The new policy could have far-reaching effects on employee morale. Rồi, cái chính sách mới của công ty có thể có các cái tác động sâu rộng, far-fetching effects on employees' morale, về tinh thần của nhân viên. Cái khá là hay trong đó để quý vị nhắc lại. The software has features to block unwanted users from accessing the system. Cái phần mềm thì có một cái đặc tính và cái tính là block unwanted users, các cái người dùng không mong muốn from accessing the system, ra khỏi hệ thống. The software has features to block unwanted users from accessing the system. The team's skills were mismatched with the project's requirements. The team's skills, cái kỹ năng của đội ngũ, người ta sẽ cả đội ngũ khá là hay. Các kỹ năng của đội ngũ mình were mismatched with the project requirements, lại không có thực sự phù hợp với lại, không ăn khớp lại cái điều kiện yêu cầu của dự án. The outcome of the election was foretold by many analysts. Các nhà phân tích. Cái kết quả của cuộc bầu cử thì was foretold, được nói trước, được tiên đoán, foretold by many analysts. The outcome of this election was foretold by many analysts. The steak was underdone, so I had to send it back to the kitchen. The steak was underdone, so I had to send it back to the kitchen. Khi mình biết thì chưa chín nên tôi phải gửi về phòng bếp lại thôi. Because I don't want to eat raw things. It could cause you a lot of germs, isn't it? Don't overcook the vegetables or
or they will lose the flavor. Đừng có nấu chín quá người rau củ, nếu không nó sẽ mất đi hương vị. Don't overcook the vegetables or they will lose the flavors. The meat smelled rancid and was no longer safe to eat. Ôi thiêu ha. Chúng ta có từ rancid. Rancid. Ôi thiêu vị khác. The meat smelled rancid and was no longer safe to eat. The meat smelled rancid and was no longer safe to eat. Could you elaborate on your opinion regarding on this matter? Có thể giải thích. Elaborate từ đó là cộng tác, hợp tác gì đó. Bàn luận chi tiết. Rồi, elaborate on là bàn luận chi tiết. Could you elaborate on your opinion regarding on this matter? You may need to recall the details before you remove the documents. Bạn chắc là cần phải nhớ lại recall the details, các cái chi tiết before you remove the document. Trước khi là bạn hủy bỏ các cái tài liệu. Okay. I hold to believe that education is the key to success. Tôi đã từng tin rằng education is key to. I hold to believe that education is the key to success. Tôi có niềm tin rằng giáo dục chính là chìa khóa của thành công. I hold to believe that education is the key to success. She was apprehensive about the upcoming interview. She was apprehensive about the upcoming interview. She was apprehensive about the upcoming interview. His assertive attitude made him stand out in the meetings. Cái thái độ quyết đoán, assertive attitude. Thái độ quyết đoán của anh ấy khiến anh ấy nổi bật trong cuộc họp. His assertive attitude made him stand out in a meeting. Her cynical view of politics made her skeptical of any government proposal. Cái quan điểm hoài nghi về chính trị khiến cho cô ấy nghi ngờ bất cứ cái quyết định nào, đề xuất nào của chính phủ. Cynical view of politics. Cynical là hoài nghi. Cynical look, ví dụ cái nhìn của nó. I don't know why, but sometimes khuyển nho là gì đấy. Hoài nghi, cynical, like believing that people are not uninterested in themselves and are not sincere. Hoài nghi, nghi ngờ. Skeptical of any government proposal. Hoài nghi, doubting something. I think they are just paraphrasing to each other, even though they might have the different nuances, but at the moment I have no idea how to differentiate those nuances. Eccentric behavior là hành động ít kỳ quặc. Eccentric, or the weird. His eccentric behavior often confuses friends. He's egoistic. His egoistic attitude made it difficult to work with him. His egoistic attitude made it difficult to work with him. People often idealize their childhood memories. His inconsiderate remarks hurt her feelings. Inconsiderate là cái sự thiếu suy nghĩ, thiếu cẩn trọng.
inconsiderate là chu đáo, vậy thì có thể là his inconsiderate là thiếu chu đáo. Remarks hurt her feeling. Remarks hurt her feelings là làm tổn thương cô ấy. He was too indecisive to make a final decision on the project. Anh ấy quá thiếu quyết đoán. He was too indecisive to make a final decision on the project. Right. She handled the sensitive issue in very tactful manner. She handled the sensitive issue in a very tactful manner. Là cô ấy xử lý cái tình huống một cách rất là khéo léo, tactful. Tactful này là khéo léo. Mình có một cái từ là cái từ chiến thuật là tactic. Ielt Study. Một chiến thuật. Tactic. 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 She handled the sensitive issue in a very tactful manner. He was gullible enough to believe the scam. Yes, I got it. Gullible. Yes, I got it. After a long day at work, I'd like to cool down with a cup of tea. But the thư giãn thì được làm cool down. Hạ nhiệt. We need to have a sit down. We need to have a sit down to discuss the project's progress. We need to have a sit down to discuss the project's progress. We need to have a sit down. We need to have a sit down to discuss the project's progress. Have a sit down và ngồi lại bàn bạc với nhau. We need to have a sit down to discuss the project's progress. She tends to get worked up about small things. Get worked up. Lo lắng about small things. Right? Get worked up about. The sweet gesture from the children really brought a smile to her face. Brought a smile to her face là cái này còn khiến cô ấy happy. Basically that. The sweet gesture from the children really brought the smile to her face. The emotional movie brought tears to my eyes. Brought tears to my eyes. Right? Brought smile to the face. Brought tears to her eyes. She had to choke her tears back when she heard the sad news. Kiềm chế nước mắt. Điều như sao? After hearing the bad news, he was feeling down in the dumps. Là chán. Chán nản, chán chường, buồn bã. Down in the dumps. Feeling down in the dumps. His self-absorbed nature made it difficult for him to understand others' feelings. Self-absorbed nature là cái bản chất self-absorbed là kiểu nghĩ tới bản thân mình, kiểu giống hơi eccentric, self-centered. But made it difficult for him to understand others' feelings. She walked into the room with a self-assured smile. Self-assured là tự tin, confident. She walked into the room with a self-assured smile. His self-centered attitude made it hard for him to work with the team. Self-centered là ích kỷ. Còn trên đây là chỉ nghĩ đến bản thân của hello là một thôi nhé. He gave a self-congratulatory speech after his speech.
gave a self-congratulatory speech after his success. Congratulatory speech. Congratulatory. She made a deprecating joke about cooking skills. Self-deprecating. Tự chê bai. She made a self-deprecating joke about her cooking skills. Deprecating. Cô ấy tự tạo ra một cái tiếng cười mà self-deprecating joke about the cooking skills. He acts so self-important during the meeting. Tự cho mình là quan trọng. He acts so self-important during the meeting. Self-congratulatory là hơi quá mức, là nó hơi tiêu cực. Vì nó gợi ra sự tự mãn khoe khoang hoặc là đề cao bản thân. Trung lập và hơi tích cực. His speech was too self-congratulatory, which made the audience feel uncomfortable. She gave a self-congratulatory smile after resolving difficult problems. But how? Self-congratulatory. Congratulatory. She is well adjusted to the fast-paced city life. She is well adjusted to the fast-paced city life. Fast-paced là nhịp sống. Pace là nhịp. Fast-paced city life. He was well-bred and polite, always respectful of others. He was well-bred and polite, always respectful of others. She looked so well dressed after the party. Everyone noticed her style. She looked so well dressed after the party. Everyone noticed her style. I feel like my voice is getting a little sore throat and a little weak at the moment. That's why I can't understand why the teachers or the other voice using occupation, they can handle a long time working and still have a very consistent tone of voice. He is well brought up, always showing respect to others. He is well brought up, always showing respect to others. Anh ấy nuôi dạy rất là được nuôi dưỡng tốt, cho nên là luôn luôn kính trọng mọi người. He opened the door for her in a mischievous manner. Chivalrous manner. In a chivalrous manner. He opened the door for her in a chivalrous manner. The courageous firefighters saved the family from the burning buildings. A courageous firefighter saved the family from the burning building. Những người lính cứu hỏa dũng cảm. The courageous firefighter saved the family from the burning building. Khỏi cái đám cháy, khỏi cái tòa nhà đang cháy. His daring stunt impressed everyone at the circus. Circus là rạp xiếc. Right. The daring stunt. Cái trò biểu diễn.
The daring stunt impressed everyone at the circus. The deceitful salesman tricked the customer into buying unnecessary products. Deceitful là lừa đảo. Deceitful là không đáng tin cậy. Gian dối. Deceitful là gian dối. Chỉ còn là gian dối. The deceitful salesman tricked the customers into buying unnecessary products. Cái này rất là hay. Trick somebody into buying unnecessary products. Đó là câu mẫu. A good education is a desirable quality in any candidate. Một nền giáo dục tốt là cái phẩm chất đáng được một trong những phẩm chất mong muốn của bất kỳ gì. A good education is a desirable quality in any candidates. His ingenious idea for the project saved the company time and money. Indeed, ingenious, ý tưởng tài tình, thiên tài và khéo léo. His ingenious idea for the project saved the company time and money. Ingenious, khéo léo hoặc tài tình. Còn genius là kiểu thiên tài. Ủa vậy hả? Không có phải là genius. Genius và ingenious. Thì cái từ này là sao? Genius. The mischievous child hit his friend's toy as a prank. Cái đứa trẻ nghịch ngợm này đã hit his friend's toy as a prank. The mischievous child hit his friend's toy as a prank. The mischievous child hit his friend's toy as a prank. She's a trustworthy friend who always keeps her promise. She's a versatile artist, skilled in both painting and sculpture. Rất là yes. Và mình là học wise. Rồi, she is a versatile artist, skilled in both painting and sculpture. Là giỏi cả painting là vẽ rồi cả điêu khắc, ghi sẽ làm được vậy. The gallant knights rescued the princess from the tower. Là cái hiệp sĩ hào hiệp. Gallant là ga lăng đó. Cái hiệp sĩ mà nó ga lăng đã rescue cái princess from the tower. Cái gì vậy má, đọc truyện cổ tích hả? He was nostalgic about the bygone days of his youth. Ở đây đã hoài niệm về những cái ngày đã qua trong tuổi trẻ. He was nostalgic about the bygone days of his youth. His abrupt departure left everyone shocked and confused. Sự ra đi đột ngột. Abrupt, đột ngột. Departure, his abrupt departure left everyone shocked and confused. Oh yeah, sorry to hear that. The anonymous donor contribute a large sum to the charity. Donor, donor. The anonymous donor contributed a lot to the charity. We send our condolence to her family after the loss. Okay, condolence là chia buồn. We send our condolence to her family after the loss. The team reached a consensus on the best strategy for the projects. The team reached a consensus on the best strategy for the project.
His creditable performance, creditable là đáng khen ngợi. Creditable performance. His creditable performance earned him recognition from his peers. Đã giúp anh ấy earned him recognition from his peers. Được công nhận bởi đồng nghiệp. His creditable performance earned him recognition from his peers. The delicate fabric of the dress required special care. Delicate là tinh tế. Elegant là delicate fabric of the dress required special care. Thì cần phải được chăm sóc đặc biệt. The essence of his argument was that we need more time to decide. Cái vấn đề cốt lõi của cái lập luận ấy là chúng ta cần nhiều thời gian hơn để quyết định. The essence of his argument was that we need more time to decide. The crowd held a new champion with loud cheers. Chào đón nhà vô địch mới. The crowd held the new champion with loud cheers. His perverse behavior shocked everyone at the meeting. Perverse là eccentric. Nhưng mà cái từ này mình không biết đọc. Mình đọc theo bản mình thôi. Perverts. Perverts. His perverse behavior shocked everyone at the meeting. Vô lý hoặc là quá quắt. Vô lý hoặc quá quắt. His perverse behavior shocked everyone at the meeting. The treacherous mountain path was difficult to navigate. Treacherous là khó khăn gian nan. The ballerina moved with graceful precision across the stage. Ballerina moved with graceful precision across stage. Chúng ta có từ ballerina. Ballerina moved with graceful precision across the stage. Precision, chính xác. Move một cách chính xác. Precision across the stage. Ballerina. Trời bị khùng cái gì vậy? Calm down, girl. Calm down. I know that it's pronounced a little ear-catching, but didn't make sense. But didn't mean that you have to, repeat it multiple times. Ballerina moved with graceful precision across the stage. She decided to take the lead in organizing the event. Take the lead là đứng ra hoặc là đứng lên đầu. Take the lead. She decided to take the lead in organizing the event. I got held up in heavy traffic, so I was late for the meeting. Tôi đã bị kẹt xe, got held up in heavy traffic. Bị kẹt xe, got held up in heavy traffic, so I was late for the meeting. The concert was jam-packed là đông kín mịt người. The concert was jam-packed with excited fans. Jam-packed with excited fans. The concert was jam-packed with excited fans. I woke up early to beat the traffic and avoid being late. I woke up early to beat the traffic and avoid being late. Carpooling can save money and reduce traffic. Carpooling để đi chung xe ha. Carpooling can save money and reduce traffic. I woke up early to beat the traffic and avoid being late. I commute to work by train every day. Tôi đi làm. Commute là going from work to your house, to work office to your house. Rồi, 100 từ một ngày. 51 mình còn 9 phút nữa, tôi ráng lên. The government is planning to upgrade the public transport systems to accommodate more passengers. The government is planning to upgrade the public transport system to accommodate more passengers. Chính phủ is planning to lên kế hoạch để upgrade cái public transport system to accommodate the phục vụ.
more passengers. Đọc lại ha. The government is planning to upgrade the public transport systems. The public transport. Rồi, lưu ý quá. Remember to hydrating your voice. Keep yourself hydrated, or else you're gonna make a kind of certain constraints to your voice and your tones and your throats. That's why whenever I try to speak English, whenever I speak practicing English speaking, I always put a bottle of water beside my hand or prepare it in hand in order to remind myself to get hydrated after a couple of minutes of English speaking. So the next sentence is, new measures were introduced to ease the traffic flow during rush hour. New measures là những cái biện pháp mới được đưa ra để ease the traffic flow, để làm nới rộng, làm dịu đi cái dòng chạy xe cộ during rush hour hoặc là peak hour. Rồi, new measures were introduced to ease the traffic flow during rush hour. We are about to embark on an exciting trip to Europe. Chúng tôi bắt đầu một cái chuyến đi một cách rất là hứng khởi đến châu Âu. Yes. Rồi, the explorers made arduous journey across the desert. Những nhà thám hiểm đã made một cái arduous journey, là một cái chuyến đi rất là cực khổ và gian nan, đi qua cái sa mạc. Thì mình có từ gian nan, đó là từ arduous. Arduous là gian nan, chuyến đi rất là gian nan. I need a vacation to get away from it all and relax. I need a vacation to get away from it all and relax. I need a vacation to get away from it all. Get away from it all. Get away from it all. Là giải thoát khỏi tất cả, thư giãn thôi. Yeah. And relax. We spent the evening enjoying each other's company at the cafe. We spent the evening enjoying each other's company at a cafe. Company là sự đồng hành hoặc là bên nhau, cái sự bên nhau. Như vậy thì chúng tôi đã dành cả một buổi tối để tận hưởng cái sự giây phút có nhau này tại một quán cà phê. Dạ, lãng mạn quá, ta tưởng đâu người yêu nhau không? The museum is one of the most popular places of interest in the city. Một trong những địa điểm mà nó như nào này, thú vị. Cái từ này cũng khá là hay. Most popular places of interest in a city. Thì các từ places of interest là một cái câu rất là hay. A trip to Paris is a holiday for a lifetime. Là một cái kỳ nghỉ tuyệt vời trong đời. A trip to Paris is a holiday of a lifetime. Rồi học thêm 2 câu nữa nha. I can't wait to try the local cuisine and specialities in Vietnam. Specialities là đặc sản, cause local cuisine ở địa phương. The view from the mountaintop was filled with spectacular scenery. Rồi, thì cái view từ đỉnh núi thì was filled with spectacular scenery. Spectacular scenery là những cái cảnh vật mà tuyệt vời, ngoạn mục. Rồi, đủ một tiếng chưa? Ủa gì vậy? Cho đủ một tiếng mà chết rồi. Rồi, vậy thì mình phân tích lại. I can't wait, tôi không thể chờ đợi để được thử to try the local cuisine and specialities in Vietnam. Traveling to different countries helped me become a global citizen. Traveling to different countries helped me become a global citizen. Là đi tới rất là nhiều các quốc gia khác nhau để giúp tôi trở thành một công dân toàn cầu. Traveling to different countries helped me become a global citizen.
I read regularly to sharpen my memory and improve focus. Tôi đọc sách thường xuyên. I read regularly to sharpen my memory and improve focus. Thì cái từ sharpen my memory để rèn luyện cái trí nhớ và improve focus, khả năng tập trung. Sharpen memory, sharpen memory, sharpen memory. I read regularly to sharpen memory and improve focus. Rồi, studying abroad gave me great exposure to different culture. Thì việc du học đã give me great exposure to different cultures. Studying abroad gave me a great exposure to different cultures. Việc du học đã cho tôi cơ hội để tiếp xúc với nhiều nền văn hóa khác nhau. Nếu mà mình nói câu đó thì mình sẽ thường nói là The studying abroad gave me the chance to explore and get exposure to different cultures around the world. Thì mình không thể nào nói ngắn gọn được như người ta là Studying abroad gave me a great exposure to different cultures. That was kind of neat, but looked professional and looked condensed. Cô đọc không biết này đúng không? A master degree can help advance my career. Thì một tấm bằng thạc sĩ, a master degree can help in advance my career, nâng cao sự nghiệp của tôi. Thôi, dừng đi, 58 một tiếng.